Thì ở đây là cái camera hành trình á, là mình sẽ gắn ở đây. Và ở đây là có một cái nữa để mình quay lại ở trong xe ha. Đây là hai cái. Các bạn thấy ha. Rồi thì bây giờ là coi như là quá trình mình chạy thì mình có hai cái, chưa kể là một cái ở phía khỉ chặn xe mình lại, nó xin ăn. Cái này là những con khỉ này nó ăn quen cái vụ này rồi nhá. Cái xe mà đi ngang qua sáng thứ bảy và chiều chủ nhật cái là nó sẽ tập trung ở đây đúng giờ để nó chặn xe là nó xin ăn. Nó ra đường nó xin ăn kìa. Khỉ nó ra đường nó xin ăn kìa. Con kia kìa. Đây nè. Nó đứng nó dòm kìa, nó đứng nó xin ăn kìa. Trên cầu nữa kìa, nó nguy hiểm quá. Khỉ con, khỉ mẹ gì quá trời kìa. Hả? Trên cầu. Đây một đám lâu la nữa trên cầu nữa kìa. Hả? Lâu la một đám luôn kìa, trời ơi. Đứng nó chờ khách lên để nó xin ăn á. Chắc là người ta cũng dùng đồ ăn cho nó, đúng không? Dùng đồ ăn cho nó cái nó quen á, nó quen cái thói. Quá trời hả? Nó đẻ ra quá trời hả? Cái cầu nữa nè, nguy hiểm quá. Chị con của mẹ gì quá trời kìa. Lâu la ở trên cầu nữa kìa. Lâu la một đám luôn kìa. Trời ơi. Đứng mà chờ khách lên để nó xin ăn á. Chắc là người ta cũng dùng đồ ăn cho nó, đúng không? Dùng đồ ăn cho nó cho nó quen á, quen cái thói. Quá trời hả? Nó đẻ ra quá trời hả? Các bạn đang xem kênh C<silence>c.com. Nó chuẩn bị phòng ốc rồi vô nhậu rồi đóng cửa lại, không có mở cửa bình thường mà mở khu.
cồn. Các bạn đang xem kênh C<silence>ONG có biển chấm cồn. Được một cái là biết sao nhìn nó thật nhìn vú cái đó chỉ có mình. Các bạn đang xem kênh CཾNG có biển chấm cồn.